Đàm Vĩnh Hưng công khai con trai ruột sau 3 năm giấu kín, bí ẩn danh tính người mẹ. Đàm Vĩnh Hưng là ca sĩ nổi tiếng, được khán giả nhiều thế hệ yêu mến tại Việt Nam. Xôi nổi trên sân khấu nhưng nam ca sĩ lại khá kín tiếng trong chuyện hôn nhân. Chính vì vậy, khán giả không khỏi bất ngờ khi Đàm Vĩnh Hưng công khai đã có con trai. Đàm Vĩnh Hưng tổ chức bữa tiệc sinh nhật hoành tráng vào ngày 2 tháng 10 bằng một con sớt khủng. Khoảnh khắc con trai nuôi Minh Quân dắt bé Polo bước từng bước đến bên ba Hương đã thực sự chạm đến trái tim khán giả đã có những giọt nước mắt hạnh phúc rơi vì mừng cho hạnh phúc của idol của mình. Trên sân khấu, anh bất ngờ bế một cậu bé và giới thiệu bé Polo Huỳnh tên thật là Huỳnh Đàm Vĩnh Quân. Đây là con trai ruột duy nhất của mình. Với một người ồn ào, khoe mẽ như tôi, việc giữ một bí mật suốt 3 năm khó khăn lắm. Với người khác, có một đứa con là điều bình thường nhưng với tôi, đó là điều đặc biệt và có thể bị chú ý, nam ca sĩ chia sẻ. Mr. Đàm Hạnh Phúc giới thiệu con trai tới khán giả. Đây là tình yêu to lớn nhất của Hưng suốt 3 năm qua, bé Polo Huỳnh, đứa con đầu tiên và duy nhất trên cuộc đời này của Hưng. Con trai ruột của nam ca sĩ hiện đã được hơn 3 tuổi. Trong suốt thời gian qua, Đàm Vĩnh Hưng đã cố gắng bảo vệ và giấu bé rất kỹ trước truyền thông để tránh sự chú ý quá mức và chờ đợi một dịp thích hợp để có thể công bố với tất cả khán giả. Trước đây, Đàm Vĩnh Hưng từng công bố hai người con nuôi cùng huyết thống với mình là Huỳnh Như và Putin Hai nhóc tỳ là con của Huỳnh Minh Hạnh em gái ruột của nam ca sĩ. Trên trang cá nhân của mình, Đàm Vĩnh Hưng rất ít chia sẻ hình ảnh của Huỳnh Như và Putin Tin, giữ không gian riêng tư cho các bé phát triển.